Đâu rồi, B2 chiếc nè. một rồi, coi chiếc một rồi kìa. Chiếc hai rồi kìa. Chiếc hai rồi kìa. Cuối B móc tới rồi, nếu chạy được hai thằng một nè. Lựu đạn nè, né đi. 86 50. Mù nè. Hai thằng biết nữa, một nữa lên. Nối về người biết Mít thằng mít. Cực lồn bắn mồm không. Tí nữa thì chết. Của A2, của A3, của A3. còn một cuối cùng quá. Đây sát đây. Tay cơ. Cầu mình một nhá, hướng cầu mình một. Tụ má, hai thằng nhà B, hai thằng nhà B. Ông nhà mình. Vỡ mồm. Đây này được đội ra rồi đây. Thằng B2 còn một. Bom này, bom rơi này. Chạy đâu rồi? Lựu đạn nè, né đi. Một thằng B. Khói nè. Mù nè. B là cuối đó. Ui ông tay cơ. Nối. Một trên tháp A. Quá bình thường. Khói nè. Vừa mới giảm qua. Vừa mới ra mà. Làm gì đã kịp, nó ép nhanh quá. Qua 1 chưa, 8. Nối Lúc thế. Chết hết rồi. Lên. Hai. Câu. Lựu đạn nè, né đi. Mù nè. Ngồi trên kìa. Cầu. Núp đi em ơi. Núp đi. Cứ núp đi. Nối này. Nối lên. Đây. Cái gì mày bắn anh tao. Làm tốt lắm. Khói nè. Lại đúng lúc thế. U định mệnh. Thùng dài. Lồn gì vậy? Má thằng Hoàng Quân đủ má view nhanh dữ trời. Cầu nửa bên kìa. Cầu phải. Cầu trái. Cao mít nữa. Móc rồi. Dạ rùa vãi. Cui B đây nó thiếu người nè. Cui B. Nhét nổ trái. Thiếu người kìa. Khói nè. Bắn đơn giản ha. Lựu đạn nè, né đi. Lên. Không. Móc mít kìa. Trời ơi, móc B. Cui B. Sao thằng kia đi qua à? B2 dưới B2. Lồn rồi. Cầu thang. Móc nhà em ơi. Quay lại gặp cuối B ấy.
Vuông hầm kìa. Đi ra đi thầy đéo mau luôn. Tôi chạy Ba hầm B móc mau lên. Rồi ba trai luôn á, ba trai luôn. Trong dai. Người được mà anh em bắt người được, bắt người đi, chưa đâu với. Nó ép đấy. Anh em bắt người đây, còn nhiêu thì dòng đi. Ép kìa. Má, nó ép là bắn bầu luôn à. đi khổ. Rồi, trường 60. Đây lên phía Khói nè. 30 nhẹ phải à. Khỏi. Không được. Cao. Nói em màu à. Hai à. Nhà mình cậu nhà mình nó cú ơi. Quanh đây lùn. Bắn kiếm lấy lồ luôn á. Cú B nhìn đầu. Mẹ. bộ tay vẫn chín lù. Tao ngồi dưới cà phê đéo có ai luôn mà. Đi mẹ. Đúng không? Rồi về Good Boy là thua rồi. Mày câm địt mẹ mày. Không có slot nhỉ. Không thấy đi nhưng mà em nhiều quá. Một chung sao bỏ mình chung. Ra mình chung lên luôn. Mình cái đây xem nắng nhiều quá dễ mất. Trong tăng nha. Tăng hồi sáng giờ sắp mặt lòn luôn rồi nè. Chửi nữa. Phòng bao nhiêu ấy? 31 đi. Phải quá à. 31 đi. Vừa vô cứ nói câu đó anh không bắn rồi đó, tức rồi đó. Hay vậy? Cái gì cũng bắn. Anh Trung tăng nghe. Đã tao đổi ạc, tao tăng cơ rồi. Tao dép bắn gì? Diệt đơn nhưng mình chung đi ngân. Chung có hề nộp đâu mà diệt. Cho Đăng Huy nhá. Chờ tí anh em ạ. Ba không thấy quê rồi đó. Sao lại vào rồi? Em vẫn còn mà, vẫn còn rồi đó. Đã bắn thiệt lòng luôn rồi đó, mà đâu mới thua rồi. Thì bắt được này. Dạ. Hỏi bắt đổ ai? Anh bắn kìa. Đố kiếm Kiếm xem không? mua thì biết cho tới bên đây luôn. Tốt rồi nó bữa đây báo. Ủa tăng lên anh gõ ba thằng vô đầu còn gì nữa bắt đổ. Lẽ nó vô rồi mình không cộng. Anh em là vô giúp lấy dòng bấm cái còn hai vụ à. Trời. Giờ này vô lại cái tiền ra. Giờ này ta bắn sắp rồi. Ê rủ tụi nó tới 8 không? Để rủ tụi nó về.
Chờ tí anh em ơi. Hết tim rồi. Kêu mấy chai rượu qua ba. Cái đèn mà kêu tụi nó cái đèn bắn. Đấu đơn lấy tí nhở. Làm tí đấu đơn đây. Trong lúc chờ đợi. Thôi, bắn trận danh. Cái phòng rồi. Ít người vậy ta. Sao không tìm không thấy có này. Đây rồi. Con Nguyen rằng phòng 7 năm ngân. Đủ đâu đâu. Hả? Thằng Dương nó kìa, có thằng Dương UB nó kìa. Ủa đi. Trả chung nhá. Làm trận danh rồi mới có 88 là vừa đấy. Chờ vậy. À, lại map này à? Khói nè. Lựu đạn, né đi. Mu nè. Tốt. Khói nè. Giúp anh cái ơi. Giúp anh cái ơi. Quá bình thường. Giúp anh cái ơi. Lựu đạn, né đi. Mu nè. Khói nè. Quá bình thường. Lựu đạn, né đi. Tìm kêu hạt được treo ngon thế, thơm vãi. Chờ tôi. Khói nè. Ăn được 4 5 mạng ở đấy đấy, phê thật. Đéo vui.
vãi cả trưởng bắn kìa. Ngáo à. Mẹ hồi sinh xa thế, toàn hồi sinh ở đây ạ. 5 lần hồi sinh ở đây. Khói nè. Đủ ma 98 máu kìa. À, vãi lều kìa, nhìn kìa. Làm cái gì vậy? Lâu không chơi, hôm nay vào chơi tốc độ chuột quay chóng mặt á, thì cho chậm lại. Có gì? Khói nè. Quá bình thường. Lựu đạn nè, né đi. Mu nè. Ăn ba rồi đấy. Cho phải không rồi mà vẫn bị nhanh ý á. Thế thì là do chỉnh ngoài rồi, chỉnh ngoài màn hình rồi. Do chỉnh ngoài màn hình đấy. Ơ thằng kia đâu rồi? Ơ trốn luôn à? Chịu. Nó không vào luôn chứ. Khói nè. Cái đi. Cứ đi ra là bắt đầu nó lại cầm bom nó ném ra. Nãy ở map bến cảng vừa nãy cũng thế. Vỡ mồm. Mu nè. Quá bình thường. Lựu đạn nè, né đi. Cũng tạm được. Bom ở đây. Bom.
Thầy nó không tìm đâu, nãy nó bỏ bom ấy. Khói nè. Lựu đạn nè, né đi. Mù nè. Cái định mệnh. Cái ép này chịu rồi. Giờ đó thi rồi. Ủa? Rồi, để tao nhường cho nè. Quá mày ông kia nãy giờ có vô đâu mà còn. Có mà, đây. Vậy ông Để anh nhường cho, để anh nhường cho. Đợi tí sắp xong rồi. 1 phút. sao nó bắn. Tí lại bị xin slot nữa. Funa, Funa. Qua. Khói nè. Lựu đạn nè, né đi. Ấy. Cái đủ má thằng Kawa đâu rồi? Rồi, win rồi. Win rồi. Năm điểm. 28. Slot với. Đây rồi. Long ma. Ô, Xe mày ơi, xe. team này bắn gì? Quên. Lỗi xin lỗi đi. Máu đời không? Máu đời không chứ. Nó bom rồi. Chuột, nghe mình kém. Team này bắn vào 4 thôi. Lựu đạn, né đi. Khói nè. Quá bình thường. Vòng nước. Vòng B. Giật mình. Bàn thờ chứ 30. Máu của thằng kia.
Thua rồi, bên kia thua. À mình thua rồi. Dạ nó cái chất lẹ lên trong ngoài nó hoài mệt quá. Em nó chỉ đặt bơm nữa từ. Còn 15 máu. Con đặt rồi nhé. Hai thằng nó chèn vô bê này đấm hai thằng luôn. Có má nè. Thôi rồi. Biết mồm mà. Bắn cái khẩu này chỉ có sấy thôi anh em ơi. Chỉ có sấy. Sấy bừa đi vào đầu đấy. Lựu đạn lấy đi. Mua nè, đã rõ hỏi nè. Lựu đạn hỏi nè. Ủa? Lựu đạn né đi. Lựu đạn lấy đi. Khu A. Con đặt rồi nhé. Bom A nè. Quá bình thường. Xa một cái xa. Hai nào. Chứ 20 dốc A. Hai dốc. Phải lộn. Đi văng ra ngoài luôn. Rồi, nó lấy Nó bàn thắng. bay luôn. Mày văng ra ngoài. Đi làm cô với. Hỏi nè. Danh gì em ơi? Không danh đâu. Lựu đạn lấy đi. Trời nào 2-1. Lựu đạn né đi. Lên luôn rồi. Ăn bom vào này. Lên. Hỏi nè. Lựu đạn lấy đi. Đi mẹ. Vẫn thủ ở đây à? Thu hả? Họ lên slip nhá. Họ lên 3Z thôi. Hỏi nè. Lên 3Z bắn cho nó nhàn tay. Mu nè. Uầy. Đủ má ghê vậy. Dốc A3. Thôi rồi, nó lấy bàn thắng. Xin chat hả? Hỏi nè. Thua hả? Nó thua 2-4 rồi này. Đau đầu chưa? Quá đỉnh. Mu nè. Hỏi nè. Như kiểu nó biết trước ấy. Tuyệt vời. Ghê lắm. Lựu đạn né đi. Lựu đạn né đi. Wow. Lựu đạn né đi. Tốt lắm. Hỏi nè. Lựu đạn né đi. Mu nè. Mu nè. Thắng rồi, cô Brad. Mu nè. Quá đỉnh. Đi làm cô Brad. Hỏi nè. À có giáp rồi, có giảm thiệt hại rồi, được áp rồi. Hỏi nè. Nãy hết giảm thiệt hại đấy chứ. Mu nè.
không đùa được với mấy thanh niên này đâu. Bắn thế thua đấy. Bắn không cẩn thận là thua ngay. Trời, như vậy. Giữ vững đội hình, tiến lên. Lựu đạn, lấy đi. Dốc về, dốc về. Đèn báo dốc về. Dốc quê. Rồi, progress tiến lên. Để tao làm 8 luôn ăn hết trơn. Lựu đạn, lấy đi. Liệt ca vẩy tí nào. Bắn các loại súng. Quá đỉnh. Khói nè. Mua nè. Lựu đạn, lấy đi. Khói nè. Thế nhở? Mình được. Đồng ý. Chị 50. Mít sao phải. Một thằng á, chị 50. Phải một bàn thờ. Lựu đạn, né đi. Phải dưới. Bê vào. Hai thằng. Hai mít xa. Khói nè. Bên phải chị 50. Hai trong bên hai. Con nè. Ây à. Một nhà B, một tù. Tù bên phải. Lựu đạn, lấy đi. Thua rồi, Progress đã thắng. Tù chạy rồi. Phải, ở đâu có thằng bên phải rồi. Nó chạy ra đấy à? Chạy trái. Ok, tiến nào. Khó nè. Khó nè. Lựu đạn nè, né đi. Khó nè, né đi. Lựu đạn nè, né đi. Ôi, Khói nè. Mu nè. Lựu đạn nè, né đi. Lựu đạn nè, né đi. Để đặt qua mở khu A. Mu nè. Ok, tiến nào. Bom kìa. Khó nè. Lựu đạn nè, né đi. Lựu đạn nè, né đi. Ok, grenade. Fire in the hole. Khói nè. Mu nè. Lựu đạn nè, né đi. Lựu đạn nè, né đi. Rồi anh đuổi gạt cho nhau. Lựu đạn nè, né đi. Mà mày mấy ông ơi, mấy ông làm gì lẹ đi. Đi tìm bom đi. để đầu ca. Vừa nhảy lên thì nó lại giạt ra mẹ thằng bắn. Đùa, khó chịu nhờ. Đen thế nào ấy. Thùng 1, thùng lỗ A ấy. Mày đứng đây luôn hả? Đây tao lên nè. Đầu ca. Ở đây. Bắn đi, thua rồi thôi.
Nhà B1. Lựu đạn nè, né đi. một mâm Lựu đạn nè, né đi. Thịt mềm xấy sắp lộn. Khói nè. Đây lia này. Đầu ga một máu, đầu ga. Khói nè. Đầu ga nó đã. Smoking grenade. Lô B, lô B. Nhặt bom kìa. Lòm đủ má, nó chạy mà. Bê vào, bê vào. Mù nè. VTV gâu một máu rồi, nó đừng có gầm ấy. Tám gầm. Gầm. Trái. Cùng A một. Quá bình thường. Lần cuối. Máu rồi, một máu rồi. Mù nè. Đi đâu đâu. Nhặt bom ở B. Đây kìa. Một máu rồi. Đúng rồi, vô đâu. C rồi. Ép kìa nó. Ừ. Ép rồi. Không kẹp đâu, cái bên đẹp xuống ở trên lắm. Không kẹp. không kẹp lắm rồi coi Bom đã bị gỡ. không kẹp Để yếu hoàng. Hai là mù. Lên. Khói nè. Khói nè. Lựu đạn nè, né đi. Khói nè. Mù nè. Smoking grenade. Thua này. Lựu Đủ đạn má. nè, né đi. Lựu đạn nè, né đi. Lựu đạn nè, né đi. Flash bomb. Ủa, lên đi, tao lên. Phải lùi. Đâu, vậy? Không có đâu, Alia đó. Ôi, xinh Khói nè. Mù nè. Gặp luôn, phải luôn. Thua. Khói nè. Lựu đạn nè, né đi. Mù nè. Khói nè. Lựu đạn nè. Thua mới điều chứ. Fire in the hole. Smoking grenade. Mù nè. Hai C. Gào lắm á, một bóng. Xin nó hai. Một lỗ B. Lựu đạn nè, né đi. Thắng rồi. Lựu đạn nè, né đi. Mù nè. Khói nè. Mù nè. Khói nè. Tiến lên nào. Lựu đạn nè, né đi. Mù nè. Nhặt bom kìa. Lựu đạn nè, né đi. Smoking grenade. Khói nè. Lựu đạn nè. Khói nè. Team này bắn tanh. Giờ thua Samala ấy nhưng mà Lỗ B, thằng này chỉ đứng lỗ B thôi mà. Lỗ A rồi, đổi lỗ. Thắng rồi. Cất lên. Đi nào. Mù nè.
Mùng nè. Lựu đạn nè, né đi. Ớt mồm. Mẹ. Quá bình thường. Cái phải. Khói nè. Xe coi xe. Có ai ra kìa. Có xe. Lên luôn. Đi lên luôn. Bom mà. 2B chỉ có đứng sau. Ca. Đấy, mẹ thua này. Bịp thật. Ok, hỏi nào. Không đồng ý. Hỏi nè. Smoking grenade. Lựu đạn nè, hỏi nè. Không ra nào bắn. Ai không ra vào? Ai cũng đứng gần rào rồi, ai ra vào. Khói nè. Lựu đạn nè, né đi. Mùng nè. Lựu đạn nè, né đi. K2, K2. Nhặt bom kìa. Flash bomb. Phải flash luôn đấy tao. Mù nè. Lựu đạn nè, né đi. Hỏi nè. Thùng 3, thùng 3, thùng 3. Ra thùng 1, ra thùng 1. Thắng rồi. Rất lít đi nào. Mù nè, mù nè. Ok, đi nào. Làm tốt hỏi nè. Đi tìm bom đi. Lựu đạn nè, né đi. Mù nè. Mù nè. Cái địt mày. Lúc ra lúc không. Ghét thế nhỏ. Dốc A2, dốc A2 giờ ép kìa. Thôi thua. Làm tốt lắm. Đấm vô cái đầu. Xuống áp. Ép ra, ép ra. Thua rồi. Globalist đã thắng. Đâu 7-7. Ui, chết rồi. Nhầm mang 687 à? Ma vai cả lồn hết giáp bảo sao nãy giờ thấy địt mẹ nó bắn nhanh chết thế. Lồn ma. Phục thủ cơ động. Ok, tiến lên nào. Hỏi nè. Hỏi nè. Khói nè. Mù nè. Hỏi nè. Lựu đạn, né đi. Quá bình thường. Now I'm going to Pittsburgh. Long story short, I spent 3 days in Pittsburgh, which was actually Not that bad? not bad at all. We had kind of fun. Her parents weren't there for the first 2 days. They were visiting her grandmother. Uh-huh. Down in Florida or something? Well, no, I don't not know in where she Florida. lives. She lives in Erie, but not they had a regularly scheduled trip, so it was Oh. like, okay, we'll go there. We'll set up the cats. We'll set up the dog. The whole idea was to get all set up, and we did. Well, I thought it was hysterical because I don't know if anybody realizes this, but you've never been to Pittsburgh Never. before. No, I used to say to Beth, don't you think I should go where you live and I should see where you grew up? And every time I would say that, you'd be like, no. So I said, okay. But then she was into it when I was there. Yeah? We saw some great things in Pittsburgh. I went to the Petco. Not Petco. Is it called, what's the pet store like where you get pet supplies? Well, there's PetSmart and there's Petco. Maybe I was at Petco. I don't know where I was. I was at some pet place. Like a big pet place. Went to a couple of restaurants.
the worse in Pittsburgh than in New York. We went to a restaurant with our parents one night, and then the waiter press released it. Like, there was a whole big article about what I ate. Really? And what I tipped. Oh, I'll have to read this. And I was like, wow, I thought Pittsburgh was mellow. It's worse than New what York. you tipped? That's Yeah. not. He was very generous, left a 50% tip. He loved here's what he ate for dinner. And Well, he's really drumming up publicity for his restaurant. yeah, well, he probably figured I'm never coming back there, which I'm not, even though it was a good restaurant. But the food was good. It was tasty. They have good restaurants in Yep. Pittsburgh. They sure do. I'm not a New York snob. My mother is. When I used to work in Detroit, I'd have my parents out once a year, and I remember making like the best reservation I could in Detroit at the greatest steakhouse or whatever the place was, and my mother would come to New York and go, look, this isn't the Big Apple. Like they know good food. Yeah, well, they claim they do. They eat at Kentucky Fried Chicken. I know. Meanwhile, the food was delicious in Detroit. I mean, if anything, especially a steakhouse, they were known for the best steaks. It's the Midwest. They got to have better beef. meat. Yeah. I don't know. And plus, the place I took them to, they put matches on the table with your name on them. Is that right? And I was like, wow, they'll be impressed. But my mother's never impressed. But I was impressed with Pittsburgh. I'm not a New York snob. The restaurant I went to in Pittsburgh was very good. Some of the best pizza I've ever had was in a little town called Trafford. And the prices are a lot more reasonable. Yeah. Let's be honest. I fed 4 people for $200. You can't do that in New York. Yeah, try doing that. Yeah, it doesn't happen. Not in Manhattan, anyway. So, yeah, we ended up in Pittsburgh, which was cool. I was laughing. I said, "Oh, the wind, the hurricane blew him to Pittsburgh." Yeah, it was just like a whole ordeal though with the pets, and I wanted to leave the pets. Did you drive? No, we flew. Oh, okay. There was a whole ordeal But with you that. flew the pets? Yeah, we flew everyone. Bianca, the cats. Did you put the No. cats in the hold or No, anything? not in the hold. That's a very expensive trip. It was a very expensive trip. Just to get out of the hurricane. Yeah, that's right. Yep. It was wild. I said, how come I have to go to Pittsburgh? Other people are, I should have taken the space shuttle to the moon. It seemed like the only reasonable place to go. Well, actually, Pittsburgh was completely out of the path. Oh, yeah. We had sunshine the whole time. Yeah. You would have thought I was in Miami. Hey, listen, if it was Beth and me, just the two of us, I would have gone down to Miami Beach if I was going to go somewhere cool, and have a couple of days in the sun and have some fun. Sure, but you had the cats and the dog. Yeah, so we had to go to a place that was pet friendly, and that's Beth's parents' place. So we went, and we had a good time. We got there, and we set up the house because her parents weren't home, which was a good thing because it was kind of crazy when we got there. Yeah. Yeah, and we realized we didn't pack kitty litter, and Beth was waving down cars, asking people if they owned a cat. Don't ask. Yeah. Speaking of that earthquake, so I don't. Did you feel the earthquake here in New York? I was in London. You were in London. I wasn't here for the earthquake. Well, I was, and it's funny. I was in my house, and I heard noise, and I thought that someone was on my roof, or there were birds on the roof. I couldn't tell if someone was in the attic, like doing some work or something. What time of day was it? It was like an afternoon. It was like I'm going to say 2 o'clock or somewhere around there. 1:55. Yeah. And I remember, so I rolled up my shades. The shades were down. I rolled them up because I wanted to see what was on the roof. That was the only reaction I had. But Beth was sitting on a chair downstairs, and she fell asleep. And all of a sudden, she felt the shaking, and she thought I was shaking her chair. And she got up, why are you shaking my chair? I'm trying to sleep. And then she looked around and saw that I wasn't there. You weren't there. And she thought that I'd done it and ran away. Then she had this crazy thought saying, this is crazy. Like there's nobody around, and I know I was shaken. Like almost like, She goes- did it really happen? She was like, well, maybe there's such a thing as ghosts or something, She goes, this was crazy. So then I said to her, did you feel the earthquake? Because I just turned on the news. And you realized it. Yeah. Yeah, a lot of people I talked to afterwards said they weren't sure of what it was until they heard on the news that it was an earthquake. Because she said to me, I was so mad at you. I thought you somehow woke me. You were doing it as like a goof or something. I go, why would I ever? Sleep is sacred to me. I would never wake anybody. Sleep is the most sacred thing you can get.
You know, with us, it's a commodity. We had 2 weeks off. That alarm went off this morning. It's like I never had 2 weeks off. I was just like, oh, fuck, we have to go to work. Well, I couldn't even sleep. Like, the anxiety of hearing the alarm clock makes me stay up. Really? You had a bad night? Yeah. Yeah. Oh, man. Too much. Let's say hello to a few people. It's been a while since we've... But so your house went through the earthquake, no problem. I mean, the earthquake, no problem. Hurricane, no problem. No problem. And remember I told you my good friend John Keene fixed my parents' house? Uh-huh. Remember I said they were getting water in their basement? Yeah. Well, he came over and with his guys, and I don't know what the hell they did. But no water? So when the hurricane, I was like, oh, if my parents get water, because now it's like, now it's my responsibility. Because you've been called. Yeah. Howard, we have tremendous water. You know I would never call, but do you know someone who might help us? So, I took over. I said, you know what? Leave it to me. I'm going to get on this. And then I'm the hero. I come in with John, and he fixes it. And he fixes it. That's that. But if there had been water... Your name... Oh. would be mud. Well, yeah, but like they know enough not to say, oh, it's your fault, but they would. I know how they think. He didn't do the right thing. That Howard didn't know. And his friend John doesn't know. Well, instead it was like, we had no power, but we didn't care because there was no water. It was a miracle. And I'm like, it's not a miracle. It's science. It's a miracle. Everything's a miracle. Right. You don't know. Everyone told us it couldn't be done, and these plumbers would come and they'd fix it, and then the next time there'd be more water. Well, this is terrific what was done. How much did John charge you? What? How? This is amazing that there was no water. So now I'm so glad. Right. That it worked out. You're a hero. Yeah. Oh, I was. Thank God. You don't know the trepidation, the agita, the incredible stress I go through, because everything becomes my problem in my family. But I think you also take it on like you I do. Must. My psychiatrist says I shouldn't solve anything. Well, even they if can get along fine. Even if you try to have a solution for them, don't take it on like if this doesn't work, all hell will break loose. Yeah, well, it does, though. Then I'm bad mouth. And I live in fear of the bad mouth. His friend didn't fix it. I mean, John. After all, now we have to go back to square one. I don't want to hear it. But they lost power? How long were they without power? They didn't care. Because they didn't have any water in their basement. Well, I just remember the time they sat in there in the freezing cold for the longest Oh, my God. Yeah, they lost power, but it came on like in 2 days. Baba Booey didn't have power till Friday. It was like almost a week. Wow. Yeah. Oh, yeah. That was unbelievable when my mother lost power in the winter and had no heat. Yeah. Howard, a terrible thing has happened. What is it, Mom? We haven't had power for days. Your father and I are freezing. We haven't had heat. We're wrapped in blankets. We're freezing. Well, Mom, why the fuck didn't you go to, like, the Garden City Hotel? What? We don't want to leave if we want to see if the power comes back on. How would we know? And you're right. I should have hung up the phone and just said, are you guys insane? They're waiting for the power, but they're freezing. Just go to a fucking hotel. Right. Or somewhere where there's power. No. I said, well, why don't you come to me? We didn't want to bother you. They don't want to leave their house. So I said, come to me. Then my mother shows up. I sent the car for them. The car had heat. My mother's in the car for 2.5 hours. Would they